Ở góc Tây Nam xa nhất của bang Washington, có một khu cắm trại được thiết kế tinh tế nhất mà mình từng có cơ hội được ở lại. Snow Peak Campfield không chỉ là nơi để ngủ qua đêm, từ những căn cabin yên tĩnh, không gian mở thoáng đãng, cho đến khu tắm nước nóng ấm áp, mọi thứ ở nơi đây đều khuyến khích bạn tạm rời xa nhịp sống của thành phố và sống trọn trong từng khoảnh khắc. Trong video lần này, mình và bạn gái mình đã dành một buổi cuối tuần đầy mưa gió tại Snow Peak Campfield, chấp nhận thời tiết khó đoán, tận hưởng những đêm yên bình và tìm lại cảm giác thư thái mà rất khó có được trong cuộc sống thường ngày. Tụi mình đến với khu trại tầm 4 giờ rưỡi chiều. Mình biết khung cảnh trông khá là u ám đó, nhưng mà tin mình đi, đây chính là thời tiết đặc trưng của bang Washington. Những ngày như thế này mới khiến chúng ta trân trọng những ngày nắng đẹp hơn rất là nhiều. Và mình thật ra thì mình cũng chưa bao giờ là người quá thích trời nắng. Việc lái xe xuống đây thật sự là không dễ dàng. Trời mưa suốt gần 4 tiếng liên tục và có những đoạn đường khiến mình cảm thấy khá bất an. Không thể không nghĩ tới vụ sạt lở gần đây như tuyến đường ở Highway 2 nối Seattle và Leavenworth, nơi một phần đường gần như bị cuốn trôi hoàn toàn. Ngay sau khi ổn định đồ đạc thì chúng mình đến khu tắm, được gọi là Ofuro theo phong cách Nhật Bản. Đây chính là lý do đã khiến mình đặt cabin ở đây. Và mình tự tin có thể nói rằng đây là một trong những bồn rúng nước nóng đẹp nhất mà mình từng trải nghiệm ở Washington. Cảm giác bước vào làn nước ấm khi nhiệt độ ngoài trời chỉ khoảng 4 đến 5 độ C thực sự rất là khó tả. Tụi mình ngâm mình ở đó không biết là bao lâu và gần như có cả không gian cho riêng cả hai đứa. Có lẽ đây là một trong những đặc quyền của việc du lịch giữa cơn bão. Cuối cùng thì cũng có một cặp đôi khác tới, nhưng mà thực sự lúc đó thì chúng mình cũng đã đói lắm rồi. Vậy nên chúng mình quyết định quay về và chuẩn bị cho bữa tối. Thực đơn của hôm nay khá đơn giản: bánh mì và cà ri. Bạn gái của mình đã chuẩn bị toàn bộ đồ ăn cho chuyến đi, nên mình thật sự rất là biết ơn về điều đó. Khi quay về cabin thì trời gần như là tối hẳn, dù lúc đó chỉ mới khoảng 7 giờ tối thôi. Tụi mình ăn tối và nghe tiếng mưa rơi, sống chậm lại một chút và tạm quên đi nhịp sống thành phố và mọi bộn bề của từng ngày. So good. Chúng mình đặt chuyến đi này hơn một tháng trước rồi, nghĩ rằng thời tiết sẽ lạnh thôi. Nhưng trong tuần trước ngày khởi hành thì thời tiết bắt đầu thay đổi. Dù vậy, chúng mình vẫn muốn đánh cược và nó đang trả giá khá là xứng đáng. Maybe không phải là đêm đầu tiên. Đêm đó gió nổi lên dữ dội. Gió rít bên ngoài đến mức có thể nghĩ là không biết cái căn cabin có bị bay không, hay là do lo quá mức ta. Nếu mà lần này mình ở lều thì đúng là chuyện khác rồi. May mắn thì chúng mình đã đặt cabin nên vẫn ấm áp và an toàn. Sáng hôm sau thì gió đã dịu đi rất là nhiều, chỉ còn lại cái u ám quen thuộc của vùng Pacific Northwest. Thành thực mà nói thì mình thà có thời tiết như thế này còn hơn bất cứ thứ gì khác. Chúng mình quyết định hâm lại đồ ăn từ tối hôm qua.
và làm thêm một chút tteokbokki. Một buổi sáng hoàn hảo để bắt đầu một ngày mới. Hôm nay là ngày tụi mình quyết định khám phá toàn bộ Snow Peak Campfield. Dù đây không phải là một cái campground lớn nhất mà mình từng đến, nhưng mọi thứ ở đây mang lại cảm giác rất là trọn vẹn. Điểm dừng chân đầu tiên là Camp Store. Họ có gần như mọi thứ cần thiết cho các hoạt động camping, cùng với một cái menu đồ ăn và thức uống khá là ổn. Vì Snow Peak mang cảm hứng Nhật Bản nên chúng mình quyết định gọi matcha để thử. Matcha thực sự khá là ngon, chỉ có vẻ như họ quên cho đường. Cho nên sau khi thêm chút mật ong và sweetener thì hương vị trở nên hoàn hảo hơn rất là nhiều. Ban ngày Snow Peak khoác lên mình một màu áo mới. Bạn có thể thấy cách họ giữ gìn và xây dựng không gian tự nhiên ở nơi đây. Dù campground được bao quanh bởi khu dân cư ở Long Beach, mình cảm thấy rất là hòa quyện cùng với thiên nhiên. Ngoại trừ một vài tiếng xe chạy ở xa thì còn lại nơi đây thiên nhiên bao bọc hoàn toàn. Mọi thứ rất là sạch sẽ và được thiết kế đẹp mắt. Và chắc mọi người cũng đã đón được rồi. Đã đến lúc để quay lại bồn nước nóng, và lần này là vào ban ngày để có thể tận hưởng trọn vẹn mọi thứ. Nhà tắm trở nên sống động hơn. Một lần nữa thì tụi mình gần như có cả không gian cho riêng mình. Mình thì ngâm trong bồn nước nóng, còn Oanh thì vào phòng xông hơi. Mọi thứ thật sự rất là ma thuật.
yên bình, tĩnh lặng và không một chút lo. Đối với mình thì 3 điều mà mình không thể tránh trong cuộc sống này chính là cái chết, thuế và mình tận hưởng khoảnh khắc của mình trong bồn nước nóng. Thành thật mà nói thì mình chưa bao giờ nghĩ mình sẽ quay trở lại Long Beach. Lần trước ghé thăm nơi này thực sự không phù hợp với mình, nhưng trải nghiệm lần này đã thay đổi hoàn toàn suy nghĩ đó. Và sau chuyến đi tuyệt vời này thì mình nghĩ câu hỏi không còn là có quay lại hay không, mà là khi nào. Có thể là mùa hè, khi thời tiết khác, nhịp sống khác. Có lẽ lần tới chúng mình sẽ cắm trại thay vì ở cabin, đốt lửa, dành nhiều thời gian hơn ở ngoài trời. Mùa này thì mưa và ẩm quá, thật sự khó để tận hưởng những điều đó. Tụi mình quyết định đi vào town để mua thêm nước và một ít nhu yếu phẩm cho buổi tối hôm nay. Rất là tiện lợi khi downtown Long Beach chỉ nằm cách campground 5 phút lái xe. Thực đơn tối nay thì có thịt bò xào, mashed potato, kim chi và măng tây. Cảm ơn chương trình Anh trai giới ai 2025. Cảm ơn các anh chị ekip đã cùng nhau tạo nên một chương trình rất hay, và cảm ơn vì đã là một phần rất quan trọng trong Thời gian còn lại của đêm thì bọn mình chỉ ngồi chill và coi một bộ phim. Nếu mà mọi người chưa coi thì Wake Up Dead Man của Trilogy Knives Out rất là hay nha. Ngày mới cũng là kết thúc hành trình của tụi mình. Hy vọng bạn đã thích xem video này nhiều như cách mà chúng mình quay nó. Và hy vọng trải nghiệm lần này sẽ truyền cảm hứng để bạn bước ra ngoài và khám phá thế giới xung quanh nhiều hơn. Nếu bạn thích video thì đừng quên like và subscribe. Xem thêm những video khác của mình về các chuyến hiking và hành trình khám phá Washington State nha. Hẹn gặp các bạn trong video lần sau. Bye bye.